Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Máccô. Khi ấy, Đức Giêsu lên núi và gọi những kẻ người muốn. Các ông đến với người. Người lập nhóm 12 để các ông ở với người và để người sai các ông đi rao giảng với quyền trừ quỷ. Người lập nhóm 12 gồm có ông Simon, người đặt tên là Phêrô, ông Giacôbê, con ông Giê-bê-đê, và ông Gioan, em ông Giacôbê, người đặt tên cho hai ông là Boa-nê-gê, nghĩa là con của Thiên Lôi. Rồi đến các ông An-rê, Phi-líp-phê, Bartolomeo, Mát-thêu, Tô-ma, Giacôbê con ông An-phê, Ta-đê-ô, Simon thuộc nhóm nhiệt thành và Giu-đa Iscariot là chính kẻ nộp người.